Rồi đây, full bộ V-block. Cái chân này là của cái chống rung nhé, cái chống rung Movo 3 của mình. Nhưng mà bây giờ mình không có xài điện thoại nhiều á, mình xài GoPro nhiều, cho nên mình lấy cái này để mình làm cái chân chống cho cái Ulanzi này. Và vài bữa mà nếu có bán cái Movo 3 thì chắc là phải đi luôn cái chân này và phải mua cái chân mới thôi. Nhưng không sao, bây giờ cứ để xài. Rồi bây giờ mình sẽ lắp vào cho các bạn xem nhé. Trước tiên là gấp cái GoPro vào đây trước. Nghe tiếng mấy bạn. Đấy, kim loại hoàn toàn nhé. Tháo cái cửa pin Ulanzi ra. Cái này không cần thiết cái cửa pin Ulanzi. Tháo cái pin ra luôn, tại vì cái này có pin dự phòng rồi. Tháo pin GoPro ra luôn. Rồi, lắp GoPro vào. Cái này bỏ ra trước. Đẩy cái này xuống. Nghe tiếng chắc nịch các bạn ha. Rồi, vào chắc nịch luôn. Lắp cái cửa pin này vào. Lắp cái này vào. Thấy hai con ốc kia để làm gì nhỉ? Hai con ốc này để hai con ốc nhỏ là để nối cái này vào nè. Nhưng mà cái này nó có một cái lỗ 18 năm ở đây á. Nó sẽ hợp lại cái đầu quên cái đầu 1/4 chứ. Nó sẽ hợp lại cái đầu 1/4 trên này luôn, cho nên các bạn dặn vào đây như thế này luôn. Rồi, khít. Dặn luôn cái chân vào luôn. Rồi, hoàn tải tràn chưa? Mình sẽ nối cái cáp chuyển vào con GoPro. Chắc nịch luôn các bạn. Cái dây sạc của GoPro. Dây sạc của GoPro mình chưa lấy rồi, quên rồi, chờ mình tí. 2000 years later. Rồi, cái dây sạc của GoPro đây rồi các bạn. Cái này là cắm vào GoPro rồi nè, nó sẽ nối xuống đây rồi. Nên bây giờ mình chỉ cắm cái dây sạc GoPro vào cái pin. Rồi, quấn quanh ở dưới này như thế này, nó sẽ không bị che. Cuối cùng mình nối nó vào đây. Rồi, bây giờ là hồi nãy là cái pin mình tháo ra rồi đúng không các bạn? Giờ mình sẽ mở lên luôn nè. Đó, GoPro đã lên rồi nha các bạn. Đã lên rồi nha. Rồi cái này nó báo là no battery nè, không có pin nè. Và mình có thể dùng cái này mình quay trực tiếp được luôn nhé, không cần pin của GoPro đó. Cái này nó có một cái hộc ở dưới để giữ cái đầu nối rồi. Đây là cái mic wireless của Rode. Mình sẽ test cái mic sau nhé. Bây giờ thì mình sẽ gắn lên thôi. Đây, cái mic này là cái mic thu nè, nó có một cái lỗ mic để thu tiếng vào nè. Này để kẹp vào áo. Còn cái này mình sẽ gắn lên đây. Cái chân của nó vừa cái này luôn, mình sẽ đứt ra. Đó, gọn gàng hơn cái mic của Boya đúng không các bạn? Nè, thấy không? Nó gọn lõn trên đó hả? Bây giờ mình sẽ nối cái ấy vào. Các bạn chú ý phân biệt nha, cái mic của Rode là cái mic 3.5 nhưng mà nó có hai chân nhé, cái chân đen này bạn thấy không? Một chân, hai chân nè. Còn cái mic mà nối 3.5 vô cái điện thoại là 3 chân nha. Thì mình không biết là cái này là nhận đó, cái bộ adapter này nó chuyển ra là nhận 2 chân hay 3 chân nữa, mình sẽ test sau. Dù có 2 chân hay 3 chân gì thì mình cũng đã mua một cái đầu chuyển từ 2 chân ra 3 chân này rồi. Cái này 500 nha các bạn, mua HT camera luôn á. Quên 300 chứ. Mua HT camera luôn. Cho nên 2 chân, 3 chân gì mà cũng quan trọng đâu. Bây giờ mình nối vô các bạn thấy thôi. Cắm lên đây. Rồi. Cắm xuống đây. Đó, thấy chưa? Gọn lõn luôn. Đó là xong một bộ vlog của mình rồi. Và cái GoPro nó vẫn đang ấy nhá, vẫn đang bật nha, mà không có pin nhé. Rồi, các bạn cầm này đi quay cả ngày chả sao. Cái Rode này kẹp vô cái áo. Bộ này
Và với cái mid rod kẹp vào áo như thế này nữa, nếu các bạn muốn thấy thương hiệu của nó thì kẹp vào đây. Đó, các bạn thấy cái dây phone nó lóng quấn không? Đó, các bạn thấy thương hiệu kẹp vào đây. Nếu không thì lấy cái đầu nhỏ này đưa cái bản bự vào trong. Đó, nó chỉ lòi ra một miếng nhỏ như thế này thôi, cọc bông thôi. Đó, thì nó sẽ không phải dây lóng quấn nối vào cái phone như cũ nữa. Rất là tuyệt, đúng không? Đó. Rồi bây giờ các bạn dù có quay ở trước hay là ở sau nữa thì cái tiếng các bạn vẫn thu vô. Các bạn quay mình nè, các bạn tự quay chính mình thì cái tiếng nó vẫn thu vào. Mà các bạn có quay ra ngoài, các bạn quay cảnh hay là cái gì chăng nữa thì cái tiếng nó vẫn thu từ cái mid rod này, từ cái cổ áo các bạn mà. Cho nên tiếng nó luôn luôn rõ. Còn cái mid Boya á, cái mid Boya thì nó nối thẳng ra ngoài này. Nếu các bạn tự quay về phía mình á thì nó sẽ thu được tiếng của các bạn, nhưng các bạn quay ra phía ngoài mà các bạn muốn quay cảnh hay quay cái gì đó thì nó sẽ không thu được. Nó thu rất là ra bé. Các bạn có thể xem trên YouTube thêm, tại vì mình chưa có mic Boya để làm cho các bạn xem. Đó, các bạn không quay ấy thì các bạn để xuống. Đấy là bộ vlog của mình đã hoàn chỉnh nhé. Và tổng kết lại, bộ vlog này bao gồm những cái gì? Cái GoPro 8,6 triệu, cái kết Ulanzi 600 nữa là 9,2 triệu. Cái adapter nối ra 1,4 triệu là 10,6 triệu. 10,6 triệu cộng với cái mid rod cho là 4,2 triệu đi, là 14,8 triệu, cộng với cái này 550.000 là 15,350.000, cộng với cái 3 chân này là mình có, chứ nếu mình mua thêm thì cũng phải 300-400.000 cái nữa cho nó ngon nữa. Là bao nhiêu rồi nhỉ? 15,3 triệu với lại 300.000 nữa là 15,6 triệu. Đấy, mình tính y chang luôn. Nếu các bạn có 15 triệu thì mua GoPro 8, có một bộ vlog như thế này chơi ngon thoải mái. Còn nếu các bạn tiếc tiền không mua mic rod này thì các bạn mua mic Boya 400 mấy cũng được. Nhưng mà mình nói đó nha, nó quay về cái phía các bạn thì nó rõ tiếng, còn quay ra ngoài thì nó không nghe được gì đâu hết nha. Đó, thì mình đã giới thiệu hoàn thành cho các bạn cái bộ vlog của mình hiện tại rồi. Rồi, vậy là mình đã hoàn thành xong cái bài mở hộp và lắp đặt cái bộ vlog siêu đỉnh của mình. Đây là một cái bộ trước tiên nha các bạn. Thì nếu các bạn có những cái phụ kiện cũ của GoPro 6, GoPro 7 như là cái adapter như thế này á, thì các bạn có thể tận dụng lại. Thì cái Media Mode bây giờ trên trang chủ nó mới cho đặt pre-order thôi. Các trang ở Việt Nam thì cũng rục rịch, nhưng mà nếu mà tính về Việt Nam thì chắc cũng phải 2 tháng nữa mới có. Thì nếu các bạn đã có cái bộ chuyển adapter này của GoPro 6, GoPro 7 rồi thì các bạn có thể mua cái case G85 này của HT Camera về và làm cho mình một cái bộ vlog rất là xịn sò như thế này. Cái Media Mode thì nó có thể kết nối với màn hình Display Mode để các bạn nhìn về phía trước của mình đó, nhưng mà các bạn yên tâm đi, cái GoPro nội cái góc của nó không đã rất là rộng rồi. Các bạn chỉ cần đưa lên và nhìn thấy cái camera trước của cái GoPro thôi là bảo đảm nó thu vô các bạn thấy hết, không có thiếu thứ gì đâu. Trừ khi các bạn nào kiểu các bạn muốn quay luôn cả người của các bạn thì nó lại khác nữa. Và mình cũng tính hết rồi, nếu mà bộ Display Mode về thì mình sẽ có cách để nối cái Display Mode này lên đây mà không cần phải bỏ những thứ này. Lúc đó các bạn đón xem nhé. Rồi, các bạn thấy cái bộ Display Mode này của mình như thế nào? Có nên dùng rod wireless luôn hay không? Hay là các bạn chỉ cần mua Boya thôi? Thì các bạn cho mình ý kiến bên dưới nhé. Cùng nhìn lại bộ này một lần nữa nè. Đã chưa? Rất là gọn đúng không? Có cái Boya thì nhìn nó sẽ có chùm trên này nữa, nhưng mà thế này là gọn lắm rồi. Mình thích cái này. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video clip tới giờ phút này. Nếu các bạn thấy video hay thì nhớ cho mình một like và chia sẻ bạn bè nhé. Đừng quên bấm nút đăng ký và nhấn vào cái chuông để các bạn có thể nhận được thông báo khi có những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye. Và từ bây giờ thì các bạn sẽ không còn thấy mình đeo cái phone này như thế này nữa đâu. Có cái này rồi.